Đâu là những tờ giấy đắt nhất Việt Nam? Chúng là những tờ giấy có thể bạn sẽ không nhìn thấy mỗi ngày, nhưng vẫn liên tục chi phối đời sống của bạn. Nó không phải là sổ đỏ, cũng không phải là giấy chứng nhận tốt nghiệp đại học, càng không phải là giấy đăng ký kết hôn. Để làm ra chúng không chỉ tốn kém về mặt tiền bạc, mà còn cần rất nhiều thời gian và rất nhiều con người. Đây và còn đây nữa là một trong những tờ giấy đắt nhất Việt Nam. Những tờ giấy này liên tục chi phối đời sống của chúng ta, dù bạn đang ăn, đang lái xe, đang cắt tóc hay đang xem phim. Chúng được kỳ vọng sẽ giúp cuộc sống của bạn tốt đẹp hơn, nhưng cũng có thể gây nhiều phiền phức. Ví dụ như vào năm 2021 thì chính quyền yêu cầu người dân phải thay đổi căn cước công dân, và đây là lần thứ 5 mà Bộ Công an bày ra một loại căn cước mới chỉ trong vòng 10 năm. Từ giấy chứng minh nhân dân 9 số sang thẻ nhựa 12 số có ghi rõ tên cha mẹ, rồi bỏ tên cha mẹ để chuyển sang thẻ căn cước công dân, rồi đến căn cước công dân gắn chip, và bây giờ là định danh điện tử. Chính quyền đã chi hàng nghìn tỷ đồng cho việc cấp phát, rồi lại đổi, rồi lại cấp thẻ căn cước công dân. Số tiền này là tiền thuế của bạn mà người dân đóng góp, chưa kể công sức của hàng chục triệu người phải đi lại, chờ đợi làm thủ tục. Câu hỏi là chính quyền có thể tùy tiện sử dụng tiền thuế để bắt bạn làm những việc phiền phức như vụ căn cước công dân hay không? Câu trả lời về mặt luật pháp là không. Chính quyền không thể làm gì nếu như không có căn cứ pháp luật. Và những căn cứ pháp luật này, tức là những văn bản pháp luật này, là những tờ giấy đắt nhất Việt Nam. Chúng được gọi một cách chỉn chu là văn bản quy phạm pháp luật. Về cơ bản là có các văn bản luật, văn bản dưới luật, thường do Quốc hội, Chính phủ ban hành để vận hành một xã hội thật hiệu quả. Hiện nay, Việt Nam có hơn 200 bộ luật và luật giúp cho xã hội vận hành trên khắp tất cả các lĩnh vực. Ví dụ, Bộ luật hình sự là quy định hình phạt dành cho một người khi gây ra một tội ác. Bộ luật dân sự là đảm bảo các quyền lợi của người dân, ví dụ như trong giao dịch mua bán, sở hữu tài sản, thừa kế, cho đến một vụ việc cụ thể như đảm bảo lối đi vào khu đất của bạn. Vậy những tờ giấy đắt tiền nhất Việt Nam được làm ra như thế nào? Liệu bạn có quyền tham gia vào việc tạo ra chúng hay không? Bây giờ ta thử lấy ví dụ về việc ban hành một đạo luật. Luật ở đâu mà ra? Là do Quốc hội mà ra. Quốc hội là cơ quan ban hành ra luật. Thế thì Quốc hội là ai? Quốc hội là khoảng 500 người đến từ khắp các tỉnh thành, các cơ quan bộ ngành, từ trung ương đến địa phương, từ khắp các đoàn thể khác nhau do người dân bầu ra. Họ là đại biểu Quốc hội, họ là thành viên của cơ quan lập pháp, nhưng họ không phải là những người làm ra luật. Quốc hội Việt Nam chỉ họp 2 lần mỗi năm, trong khi các đại biểu dân cử ở các nước dân chủ gần như họp liên tục để ban hành các luật, hay còn gọi là hoạt động lập pháp. Một luật trước khi được ban hành sẽ ở dạng dự thảo, nói nôm na là một bản nháp. Đại biểu Quốc hội Việt Nam không tham gia viết luật như ở các nước khác. Họ hoàn toàn không làm ra những bản dự thảo, mà chỉ cho ý kiến và biểu quyết có thông qua dự thảo đó hay không. Vậy cơ quan nào làm nhiệm vụ soạn ra các dự thảo luật? Tại Việt Nam, các cơ quan chính phủ sẽ soạn thảo ra các dự thảo luật. Trước khi trình ra Quốc hội thì những dự thảo luật này sẽ được mang ra để lấy ý kiến của người dân, doanh nghiệp và các cơ quan chính quyền. Đây chính là lúc bạn nên tham gia góp ý cho một dự thảo. Pháp luật quy định bạn có quyền làm việc này, gọi là quyền tham gia của người dân vào các quyết định của chính quyền. Vì sao người dân được tham gia vào các quyết định của chính quyền? Chắc bạn cũng từng nghe đến khẩu hiệu xây dựng nhà nước của dân, do dân và vì dân. Về lý thuyết thì là như vậy. Những đạo luật được sinh ra để phục vụ bạn. Đương nhiên, bạn được quyền cho ý kiến, và Liên Hợp Quốc cũng đã thừa nhận đây là một quyền phổ quát. Có những luật sẽ ảnh hưởng đến tất cả mọi người, chẳng hạn như Bộ luật hình sự, Bộ luật dân sự, Bộ luật tố tụng hình sự, Bộ luật tố tụng dân sự, hay gần đây nhất là luật căn cước công dân. Bạn có thể cho ý kiến. Cũng có những đạo luật ảnh hưởng đến một ngành nghề cụ thể và tương đối sâu về mặt chuyên môn, chẳng hạn như luật kiểm toán. Nếu như bạn quan tâm và bạn có chuyên môn về lĩnh vực này, bạn cũng có thể cho ý kiến. Nếu bạn đợi đến lúc dự thảo đến tay các đại biểu Quốc hội thì mới góp ý thì đã quá muộn. Dự thảo đó rất có thể sẽ được thông qua. Và khi đó, bạn sẽ phải chờ đợi rất lâu, có thể hàng chục năm nữa, để bộ luật đó được thay thế hoặc sửa đổi. Từ sau chiến tranh Việt Nam, Bộ luật hình sự năm 1985 là bộ luật hình sự đầu tiên của Việt Nam. Phải đến 14 năm sau,
bộ luật này mới được thay thế, và thêm 10 năm nữa, bộ luật này mới được sửa đổi. Ngoài ra, việc đóng góp ý kiến của bạn sẽ giảm thiểu khả năng các cơ quan nhà nước lợi dụng việc soạn thảo dự án luật để ban hành những quy định có lợi cho họ về mặt cá nhân, hoặc bắt tay với doanh nghiệp, tạo ra những quy định giúp doanh nhân trục lợi từ kinh doanh. Như vậy, có những cách nào để bạn có thể tham gia góp ý cho một dự thảo luật? Trong video kế tiếp, chúng tôi sẽ nêu ra những cách mà bạn có thể tham gia nhiều hơn vào việc ban hành ra những tờ giấy đắt nhất Việt Nam.